Sau sự cố bị hủy show vào hôm 12 tháng 5 do trời mưa lớn, Hương Tràm cùng ekip đã đền bù cho khán giả thủ đô đêm nhạc Em Gái Mưa vào tối 13 tháng 5 tại không gian âm nhạc Music Garden thuộc Nhà hát lớn Hà Nội. Đây là đêm nhạc riêng của Hương Tràm kể từ khi về Việt Nam sau 4 năm du học Mỹ. Dòng ca xứ nghệ chọn Hà Nội là nơi đầu tiên để tri ân khán giả, bởi đây là nơi lưu giữ những kỷ niệm và nuôi dưỡng tâm hồn cô trong nhiều năm xa xứ. Hương Tràm đã thể hiện loạt ca khúc pop ballad đình đám gắn liền với tên tuổi, nhưng được phối mới hoàn toàn. Riêng với Em Gái Mưa, ca khúc chủ đề âm nhạc được nữ ca sĩ thể hiện kết hợp bằng cả tiếng Anh lẫn tiếng Việt, trong đó phần lời tiếng Anh do một sinh viên du học ở Singapore sáng tác. Điểm nhấn khác trong phần trình diễn của Hương Tràm phải kể đến liên khúc Tóc Gió Thổi Bay, Hà Nội Mùa Này Vắng Những Cơn Mưa, hai nhạc phẩm trữ tình nổi tiếng của nhạc sĩ Trần Tiến và nhạc sĩ Trương Quý Hải. Hương Ngọc Lan, Hello Việt Nam, liên khúc Phải Giấu Cuộc Tình Chỉ Còn Những Mùa Nhớ, hay ca khúc tiếng Anh nổi tiếng Just The Way You Are, lần đầu tiên được Hương Tràm cover trên sân khấu. Nữ ca sĩ còn chiêu đãi khán giả thủ đô sáng tác mới nhất của mình kết hợp cùng nhạc sĩ Dương Khắc Linh mang tên Sweet Home. Ca khúc thể hiện tình yêu với quê hương đất nước Việt Nam, với thủ đô Hà Nội, sẽ được giới thiệu trong EP đĩa mở rộng sau ra mắt của cô vào thời gian tới đây. Bên cạnh các ca khúc, đêm nhạc của Hương Tràm còn gây chú ý khi bản thân chỉ mặc duy nhất một bộ đồ để biểu diễn, mà theo chia sẻ của chính nữ ca sĩ rằng cô muốn dành thời gian thay đồ để tập trung vào phần biểu diễn cho những khán giả thân yêu sau nhiều năm xa cách.